Đàm Tùng Vận tổ chức concert dành riêng cho người hâm mộ, không phải như một sự kiện quảng bá rầm rộ, mà là một lời hứa chân thành của cô. Trong ngành giải trí cuối năm 2025, sự ồn ào của danh tiếng và thương mại không ngừng nghỉ, với các chuyến lưu diễn tại các địa điểm có sức chứa hàng chục nghìn người và các hợp đồng tài trợ khổng lồ trở thành chuyện thường tình. Tuy nhiên, thông báo về buổi biểu diễn của Đàm Tùng Vận giống như một làn gió mới. Văn bản phê duyệt Trinh Trao Yan 2025-1886 Hao cuối cùng đã được ban hành. Buổi biểu diễn vào ngày 27 tháng 12 tại một quán nhạc nhỏ ở Bắc Kinh không hề phô trương hay có chiêu trò thương mại, đó chỉ đơn giản là sự thực hiện một lời hứa đã được ấp ủ suốt 8 năm. Buổi biểu diễn, được người hâm mộ mệnh danh là buổi hẹn hò thường niên, đã phá vỡ định kiến cố hữu về các sự kiện giao thoa giữa ngành giải trí trong nước bằng cách tập trung vào dành riêng cho người hâm mộ, biến sự chân thành trở thành từ khóa cảm động nhất của dịp cuối năm. 8 năm trau dồi, không phải là sự giao thoa đột ngột mà là dòng chảy tự nhiên của sự tích lũy âm nhạc. Một nữ diễn viên tổ chức concert, chẳng phải chỉ là chạy theo trào lưu sao? Sự hoài nghi như vậy không phải là hiếm khi tin tức này được đưa ra. Nhưng những người biết Đàm Tùng Vận đều biết rằng hành trình âm nhạc của cô chưa bao giờ là một nỗ lực nhất thời, mà là đỉnh cao của 8 năm cống hiến thầm lặng. Với tư cách là một diễn viên, Đàm Tùng Vận đã khẳng định mình là một nữ diễn viên nổi tiếng và thành công với các tác phẩm như Sao với em sao, Sao dưới sức mạnh sao, và Sao tiến lên sao. Với tư cách là một ca sĩ, cô ấy cũng đã chứng minh tài năng của mình qua các tác phẩm. Trong 8 năm qua, Đàm Tùng Vận đã thể hiện các bài hát nhạc phim cho hơn 20 bộ phim truyền hình và điện ảnh nổi tiếng, từ ca khúc ngọt ngào This Summer trong phim Sao Under the Power Sao đến giai điệu dịu dàng và chữa lành Youth Without Regret trong bộ phim truyền hình ăn khách Sao The Road Home Sao, và bài hát chủ đề trẻ trung trong Sao With You Sao. Mỗi bài hát đều hoàn hảo thể hiện cảm xúc của câu chuyện, trở thành ánh trăng trắng trong trái tim người hâm mộ phim truyền hình. Những ca khúc nhạc phim này không chỉ làm tăng thêm giá trị cho các bộ phim và phim truyền hình, mà còn thu hút lượng lượt nghe lớn trên các nền tảng âm nhạc nhờ giai điệu chất lượng cao và giọng hát tinh tế, thu hút nhiều người không phải là fan phim truyền hình đến với giọng hát của cô. Ngoài những ca khúc nhạc phim, Đàm Tùng Vận chưa bao giờ ngừng theo đuổi âm nhạc riêng. I'm Here truyền tải sự ấm áp và tình bạn, Peace thể hiện một cuộc độc thoại đêm khuya, và Can I Just Go bộc lộ khát khao tự do. Cả ba ca khúc gốc đều phản ánh những trải nghiệm cuộc sống và cảm xúc của cô. Đáng chú ý hơn nữa, cô còn tham gia sáng tác bài hát từ thiện Falling Into Your Dream with Poetry, sử dụng âm nhạc để lan tỏa tình yêu thương. Với hơn 30 tác phẩm âm nhạc tính đến năm 2025, cô ấy đã từ lâu rũ bỏ cái mác ngôi sao mới nổi chỉ biết kết hợp nhiều thể loại. Buổi biểu diễn tại Lighthouse này đơn giản chỉ là sự thể hiện tự nhiên niềm đam mê âm nhạc mà cô đã dày công vun đắp dành cho người hâm mộ. 2. Lựa chọn địa điểm, từ chối những địa điểm quy mô lớn, hướng đến những kết nối gần gũi, hai chiều. Trong thời đại mà các ngôi sao hàng đầu thường theo đuổi, càng lớn càng danh giá, việc Đàm Tùng Vận chọn một Lighthouse với sức chứa chỉ vài trăm người chắc chắn là một cách tiếp cận không theo lối mòn. Đằng sau sự lựa chọn này là sự tôn trọng và chân thành tuyệt đối dành cho người hâm mộ. Mục đích ban đầu của buổi biểu diễn này là để thực hiện lời hứa đã được đưa ra sau 8 năm, không tổ chức buổi gặp gỡ người hâm mộ trực tiếp. Đối với người hâm mộ, những kỷ niệm quý giá hơn nhiều so với những địa điểm hoành tráng không thể đạt được với hàng chục nghìn người, mà chính là sự tương tác gần gũi, nơi họ có thể nghe thấy hơi thở của nhau. Đàm Tùng Vận hiểu rõ điều này, cô ấy đã từ bỏ những địa điểm lớn với giá trị thương mại cao hơn, thay vào đó chọn trải nghiệm chân thực tại Lighthouse để mọi người hâm mộ có mặt đều có thể nhìn rõ nụ cười của cô ấy, thực sự cảm nhận giọng hát của cô ấy và thậm chí có cơ hội giao tiếp bằng mắt và tương tác nhẹ nhàng. Sự hưởng ứng nhiệt tình từ người hâm mộ đã khiến sự kết nối hai chiều này càng thêm xúc động. Ngay sau khi tin tức được công bố, hashtag thăng TANSONGYUN 2025 BEIJINGCONCERT thăng nhanh chóng trở thành xu hướng trên mạng xã hội, với người hâm mộ chia sẻ những câu chuyện về âm nhạc của thần tượng và yêu cầu những bài hát như Dear Classmate, Flower Wish và Wind Blow Snow tràn ngập phần bình luận. Người hâm mộ ở Thành Đô, Quảng Châu và các thành phố khác thậm chí còn kêu gọi thêm các buổi diễn, sẵn sàng đi hàng ngàn dặm để tham dự. Câu nói đùa mua vé nghĩa là bỏ lỡ những khoảnh khắc rung động trái tim của mùa đông, cho thấy sự mong chờ không giấu giếm của họ. Loại sự hào hứng này không cần đến sự quảng bá rầm rộ, xuất phát từ nhiều năm ủng hộ và tin tưởng, chứng minh rằng một hình thức biểu diễn nhỏ nhưng đẹp có sức lay động hơn nhiều so với một màn trình diễn hoành tráng. 3. Tranh cãi và làm rõ, phá bỏ định kiến. Sự chân thành quan trọng hơn nhãn mác. Sau khi tin tức về buổi hòa nhạc được lan truyền, đã xuất hiện những lời chỉ trích rằng việc một diễn viên tổ chức hòa nhạc là không thông thường. Một số cư dân mạng cho rằng nghề chính của diễn viên là diễn xuất và việc lấn sân sang lĩnh vực hòa nhạc chắc chắn sẽ mang theo nghi ngờ, kiếm tiền. Tuy nhiên,
Lời chỉ trích này rõ ràng đã bỏ qua bản chất của màn trình diễn và sự chân thành của Đàm Tùng Vận. Phản hồi của người hâm mộ rất thẳng thắn và mạnh mẽ. Buổi biểu diễn này không phải là một buổi hòa nhạc thương mại mà là một buổi gặp gỡ người hâm mộ đã hứa vào ngày sinh nhật của tôi. Từ các tài liệu được chấp thuận đến thông báo của công ty quản lý, từ khóa cốt lõi vẫn là tương tác gần gũi với người hâm mộ, chứ không phải theo đuổi doanh thu phòng vé hay sự nổi tiếng. Ban tổ chức, công ty trách nhiệm hữu hạn truyền thông văn hóa Bắc Kinh QME cũng đã nêu rõ rằng buổi biểu diễn nhằm mục đích tri ân người hâm mộ, không phải vì lợi nhuận thương mại. Hơn nữa, việc tích lũy hơn 30 tác phẩm âm nhạc cùng với quy mô nhỏ của địa điểm biểu diễn là đủ để hỗ trợ một buổi biểu diễn tương tác chất lượng cao, không chịu áp lực của một sân khấu 10.000 chỗ ngồi hay thiết kế sân khấu phức tạp, chỉ tập trung vào ca hát và sự tương tác với người hâm mộ. Liệu một màn trình diễn như vậy có thể bị coi là phi truyền thống hay không? Thực tế, cốt lõi của cuộc tranh cãi về việc chuyển hướng sang lĩnh vực khác trong ngành giải trí Trung Quốc chưa bao giờ là liệu có thể chuyển hướng hay không, mà là liệu có khả năng và sự chân thành hay không. Một số nghệ sĩ chuyển sang lĩnh vực khác chỉ để theo đuổi sự nổi tiếng, liều lĩnh thử sức với những sân khấu quy mô lớn mà không có đủ kinh nghiệm, cuối cùng trở thành mục tiêu chỉ trích. Tuy nhiên, sự chuyển hướng của Đàm Tùng Vận dựa trên 8 năm tích lũy kinh nghiệm và xuất phát từ sự tận tâm với người hâm mộ, thái độ, hành động trong khả năng của mình và ưu tiên sự chân thành, này không chỉ phá vỡ định kiến về việc chuyển hướng mà còn tạo ra một tấm gương tích cực cho ngành giải trí Trung Quốc. Mối quan hệ giữa nghệ sĩ và người hâm mộ không bao giờ bị ràng buộc bởi sự nổi tiếng và lợi nhuận, mà là về thành tựu chung dựa trên tình yêu và sự chân thành. 4. Quan sát thêm. Từ Lighthouse đến gala đêm giao thừa, một con đường chín chắn hướng đến sự đa dạng và cân bằng. Buổi biểu diễn Lighthouse chỉ là một phần trong lịch trình của Đàm Tùng Vận vào cuối năm 2025. Bên cạnh sự kiện dành riêng cho người hâm mộ này, cô cũng đã xác nhận tham gia gala đêm giao thừa của đài truyền hình Hồ Nam ngày 31 tháng 12, Hải Khẩu. Từ một buổi Lighthouse với vài trăm người đến sân khấu đêm giao thừa với hàng chục nghìn người, hai hình thức biểu diễn hoàn toàn khác biệt này thể hiện sự chín chắn và cân bằng trong sự nghiệp giải trí của cô. Lighthouse là không gian cảm xúc để tương tác sâu sắc với người hâm mộ, nhấn mạnh trải nghiệm đắm chìm và kết nối cảm xúc, trong khi gala đêm giao thừa là buổi trình diễn cho khán giả toàn quốc, tập trung vào màn trình diễn trên sân khấu và tăng cường sự công nhận trên phạm vi quốc gia. Việc Đàm Tùng Vận đồng thời tham gia cả hai loại hình sân khấu đáp ứng nhu cầu cảm xúc của người hâm mộ, đồng thời mở rộng hơn nữa tầm ảnh hưởng âm nhạc của cô, một tình huống đôi bên cùng có lợi. Mặc dù việc đề cập đến điểm dừng chân tại Bắc Kinh trong các tài liệu phê duyệt đã làm dấy lên nhiều đồn đoán về một chuyến lưu diễn, nhưng công ty quản lý của cô vẫn chưa chính thức công bố bất kỳ lịch trình lưu diễn nào khác tại các thành phố khác. Nhịp độ không vội vã và không tham vọng này đặc biệt hiếm thấy trong thị trường hiện nay, nơi các nghệ sĩ nổi tiếng luôn khao khát mở rộng phạm vi hoạt động của mình. Điều đáng khen ngợi hơn nữa là khả năng duy trì sự cân bằng lành mạnh giữa vai trò diễn viên và ca sĩ của Đàm Tùng Vận. Là một diễn viên, cô ấy cống hiến hết mình cho vai diễn, để tác phẩm tự nói lên tất cả. Là một ca sĩ, cô ấy lặng lẽ xây dựng sự nghiệp, tránh xa sự ồn ào và tự quảng bá. Hai vai trò này bổ sung cho nhau. Các bài hát nhạc phim của cô ấy làm tăng thêm giá trị cho các bộ phim truyền hình và điện ảnh, và sự nổi tiếng của những bộ phim này đến lượt nó thu hút nhiều sự chú ý hơn đến âm nhạc của cô ấy, tạo nên một vòng tuần hoàn tích cực. Mô hình phát triển, kinh doanh chính vững chắc và kinh doanh phụ xuất sắc này đã cho phép cô ấy duy trì sự nổi tiếng và danh tiếng ổn định trong ngành giải trí Trung Quốc đầy cạnh tranh, chứng minh sức mạnh của việc chậm lại và tập trung vào chi tiết. 5. Lưu ý về véo. Giữa lúc sự hào hứng dâng cao, hãy lý trí trong việc thể hiện tình cảm của mình và bảo vệ sự chân thành của bản thân. Khi độ nổi tiếng của buổi biểu diễn tăng lên, những rủi ro tiềm ẩn về vé cũng cần được xem xét. Do quy mô của các Lighthouse cực kỳ nhỏ, vé chắc chắn sẽ khan hiếm, khiến việc mua được vé trở nên vô cùng khó khăn. Điều này có thể tạo cơ hội cho những cá nhân thiếu lương tâm bán vé giả thông qua các kênh không chính thức. Người hâm mộ và cư dân mạng được nhắc nhở luôn ưu tiên các kênh chính thức, theo dõi sát sao tài khoản chính thức của studio Đàm Tùng Vận và các nền tảng bán vé phổ biến như Damai và Maoyan. Các thông tin quan trọng như thời gian mở bán vé sẽ được thông báo qua các kênh này. Không nên tin tưởng vào thông tin không chính thức từ các nhóm WeChat, Moment hoặc các nền tảng bán lại. Tuyệt đối không chuyển khoản hoặc trả trước phí vé hoặc phí hạn ngạch nội bộ để tránh bị lừa đảo. Nếu không may bị lừa đảo, hãy báo ngay cho cảnh sát để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của mình. Đồng thời, sự lý trí của người hâm mộ cũng rất quan trọng. Mặc dù cuộc gặp gỡ này được mong đợi rất nhiều, nhưng hãy hành động trong khả năng của mình. Hãy tránh chi tiêu quá nhiều cho vé và hạn chế việc đi lại vượt quá khả năng tài chính để đến các thành phố khác gặp thần tượng. Chỉ với sự chân thành của Đàm Tùng Vận và sự hưởng ứng hợp lý của người hâm mộ, cuộc gặp gỡ cùng có lợi này mới có thể kết thúc an toàn và tốt đẹp. Vào mùa đông năm 2025, Đàm Tùng Vận đã mang đến sự ấm áp và trong sáng được mong đợi từ lâu cho ngành giải trí Trung Quốc với một buổi biểu diễn Lighthouse quy mô nhỏ, không có đám đông khổng lồ,
không có sự quảng bá thương mại, chỉ có sự tích lũy hơn 30 bài hát và sự thực hiện lời hứa 8 năm với người hâm mộ của cô. Cuộc gặp gỡ chân thành dành riêng cho người hâm mộ này đã phá vỡ những định kiến giữa các ngành, tái thiết mối quan hệ giữa nghệ sĩ và người hâm mộ và chứng minh rằng ngoài sự nổi tiếng đơn thuần, sự chân thành mới là vũ khí tối thượng. Vào ngày 27 tháng 12, khi đèn bật sáng, Đàm Tùng Vận đứng trên sân khấu Lighthouse hát những giai điệu đã đồng hành cùng người hâm mộ suốt tuổi trẻ của họ. Tất cả những người có mặt đều cảm thấy rằng cuộc gặp gỡ này được chuẩn bị suốt 8 năm, xứng đáng với tất cả sự mong đợi. Đàm Tùng Vận sinh ngày 31 tháng 5 năm 1990 tại huyện Xoong, thành phố Lưu Châu, tỉnh Tứ Xuyên. Là con một, cô được bố mẹ nuôi dưỡng như một người bạn, cho phép cô tự do thể hiện cá tính từ nhỏ. Năm 15 tuổi, vào năm 2005, cô bất ngờ được chọn tham gia diễn xuất trong bộ phim truyền hình Sống một cuộc đời tốt đẹp. Một vai nhỏ đã mang đến cho cô trải nghiệm diễn xuất đầu tiên. Không có mục tiêu cụ thể nào, cô bước chân vào ngành giải trí. 2 năm sau, vào năm 2007, cô vào học khoa diễn xuất của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Ngay từ khi còn đi học, cô đã bắt đầu nhận những vai nhỏ, sớm hơn nhiều bạn cùng lớp. Trong 4 năm đại học, cô tham gia nhiều phim truyền hình, nhưng do gương mặt trẻ con, cô thường được giao các vai thiếu niên, hạn chế sự phát triển sự nghiệp của mình. Năm 2011, cô vào vai Chun Gairan trong Cung điện Hoàng hậu, một vai diễn khiến cô được một số người nhớ đến, nhưng giữa dàn diễn viên toàn những phi tần xinh đẹp, cô không thực sự nổi bật. Sau khi bộ phim được phát sóng, cô ấy không nổi tiếng ngay lập tức và tiếp tục đảm nhận những vai nhỏ. Trong thâm tâm, cô cảm thấy việc trau dồi kỹ năng diễn xuất là điều tối quan trọng ngay sau khi tốt nghiệp. Vì vậy cô đều đặn tham gia 2 hoặc 3 bộ phim truyền hình mỗi năm, tránh xa các scandal và chương trình giải trí để thu hút sự chú ý, thay vào đó tập trung vào việc trau dồi kỹ năng diễn xuất trên phim trường. Trong những năm đó, cô đã đóng nhiều vai phụ, từ phim cổ trang đến phim hiện đại, tích lũy được kinh nghiệm đáng kể, nhưng danh tiếng của cô tăng lên chậm. Năm 2014, cô thử sức với vai chính trong một bộ phim gia đình, và năm 2015 cô đảm nhận một vai nhỏ trong một web series, nhưng cô vẫn kiên trì. Ngành giải trí vô cùng cạnh tranh, và vẻ ngoài trẻ trung của cô trở thành một hạn chế. Nhiều người cảm thấy gương mặt trẻ con của cô không thể đảm nhận những vai diễn trưởng thành, nhưng cô không vội vàng, tiếp tục làm việc một cách lặng lẽ. Gần 10 năm trong sự nghiệp, số lượng phim cô tham gia đã tăng lên, nhưng cô chưa đạt được thành công vang dội. Sự ủng hộ không ngừng của cha mẹ đã cho cô sự tự tin để kiên trì. Giai đoạn tích lũy kinh nghiệm đã giúp cô trau dồi sâu sắc kỹ năng diễn xuất, nhưng trong khi nhiều người trong ngành dễ bị lãng quên nếu không giữ thái độ khiêm tốn, cô lại chọn con đường chậm rãi hơn. Khi nghịch cảnh biến thành chiến thắng, cô vẫn kiên trì theo đuổi công lý. Năm 2016, ở tuổi 25, Đàm Tùng Vận nhận được vai chính đầu tiên trong bộ phim truyền hình With You, đóng cùng Lưu Hao Ran, người kém cô 7 tuổi. Nữ diễn viên chính ban đầu là người khác, nhưng cô đã rút lui vì từ chối cắt tóc và Đàm Tùng Vận đã thay thế. Bộ phim đã thành công vang dội, mang về cho cô danh hiệu mối tình đầu quốc dân và sự nghiệp của cô bắt đầu thăng tiến. Tuy nhiên, điều này lại kéo theo những lời chỉ trích trên mạng. Nhiều người nói rằng cô quá lớn tuổi để đóng vai học sinh trung học và người hâm mộ của Lưu Hao Ran tấn công cô vì cho rằng cặp đôi không phù hợp. Một số phương tiện truyền thông thậm chí còn nói rằng gương mặt trẻ con sẽ không trụ được lâu trong ngành giải trí và rằng cô sẽ không thực sự nổi tiếng. Bất chấp những lời chỉ trích gay gắt, cô không đáp trả và tiếp tục nhận các vai diễn. Ngày 31 tháng 12 năm 2018, ngay sau khi đăng tải lời chúc mừng năm mới, cha cô gọi điện báo tin mẹ cô gặp tai nạn giao thông ở huyện Xoong. Cô vội vã về nhà, hủy bỏ công việc và ở lại bệnh viện hơn 20 ngày. Mẹ cô qua đời vào tháng 1 năm 2019 do chấn thương sọ não. Người lái xe, Ma Minh Hồng, đã bỏ trốn khỏi hiện trường khi đang lái xe trong tình trạng say rượu. Sau khi bị bắt, hắn và gia đình không hề tỏ ra hối hận, thậm chí còn nói, mẹ cô vừa mới mất nhưng con trai tôi sẽ phải đón năm mới trong tù. Điều này khiến cô vô cùng đau lòng, và cô đã kháng cáo đòi công lý. Ngày 31 tháng 8 năm 2020, cô ra tòa kể lại chi tiết vụ việc. Ngày 19 tháng 9, người lái xe bị kết án 6 năm tù và phải bồi thường 1,34 triệu nhân dân tệ. Cô đã quyên góp số tiền này cho tổ chức từ thiện để giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh tương tự. Truyền thông thiếu lương tâm đã bịa đặt tin đồn rằng cô đã đi ăn với bạn bè trong khi mẹ cô đang nằm viện, dẫn đến việc cô bị gán mác bất hiếu. Cư dân mạng đặt câu hỏi liệu cô ấy có lợi dụng danh tiếng để can thiệp vào cuộc điều tra hay không. Cô ấy đã lên truyền hình để làm rõ tin đồn, giảm bớt thời gian xuất hiện trên các chương trình giải trí và tập trung vào diễn xuất. Giai đoạn này là thời điểm khó khăn đối với cô, cú sốc kép từ việc bị bắt nạt trên mạng và mất mẹ. Nhưng cô ấy không hề nao núng, chọn cách tập trung vào diễn xuất để tránh rắc rối bị phơi bày. Nhiều người trong ngành duy trì sự nổi tiếng bằng cách tạo tiếng vang, nhưng cô ấy đã đi ngược lại xu hướng, chứng minh rằng người ta có thể thành công mà không cần diễn xuất. Một khởi đầu mới,
sản lượng tác phẩm ổn định. Sau khi vượt qua giai đoạn khó khăn, Đàm Tùng Vận đã mang đến nhiều bộ phim truyền hình cho màn ảnh. Năm 2020, Go Ahead được công nhận, và năm 2021 The Sword and the Brocade cũng rất nổi tiếng. Năm 2023, You Are More Beautiful Than Starlight vượt trội hơn các bộ phim khác. Năm 2024, cô vào vai Ji In-ying trong The Family of Su Brocade tiếp tục xây dựng sự nghiệp của mình. Năm 2025, cô tham gia diễn xuất trong một số bộ phim truyền hình. Cuộc sống vô tư cùng với Hou Minh Hao trong vai Ninh An, Tiểu Giao, phát sóng vào giữa tháng 12. Núi và biển của tôi, tên gốc là Tôi và số mệnh, trong đó cô vào vai chính Vạn Chỉ, một cô gái bỏ học và trở thành một nữ lãnh đạo doanh nghiệp, ra mắt trên Youku vào quý 4, và Lan Xiang trước đây, cùng với Lưu Suy trong vai thần Gia Lan, Su Lan Xiang, phát sóng trên Ikki vào ngày 5 tháng 12, chỉ 2 ngày sau khi phát hành. Cô duy trì tốc độ làm việc với nhiều dự án mỗi năm, tập trung vào vai diễn và tránh các chương trình giải trí để nâng cao danh tiếng. Bạn có biết rằng sự nghiệp của cô đã ổn định trong những năm gần đây, chứng minh rằng tập trung vào diễn xuất là một con đường khả thi. Nhiều người trong ngành sẽ biến mất nếu họ không xuất hiện trước công chúng, nhưng cô ấy để công việc của mình tự nói lên tất cả, mở ra một kỷ nguyên mới. Giờ đây, cô đã khẳng định được vị thế của mình thông qua một loạt vai diễn, chứng minh rằng sự kiên trì có thể mang lại cơ hội. Con đường của cô rất thực tế, cô ấy không dựa vào sự nổi tiếng để duy trì danh tiếng, mà thay vào đó trau dồi kỹ năng diễn xuất một cách cần mẫn, từng bước tiến bộ trong ngành.